Trong dịp làng Mai Pháp tổ chức kỷ niệm 40 năm ngày thành lập làng Mai vào tháng 6 năm 2022, nhóm làm phim chúng tôi có cơ hội may mắn được tham gia nhiều chương trình của làng tổ chức. Đặc biệt nhất là vào đầu tháng 7 năm 2022, tại Sóng Thượng của làng Mai, quý thầy cô đã tổ chức khóa tu dành cho giới trẻ từ 18 đến 35 tuổi. Hơn 500 các bạn trẻ khắp thế giới tụ về tham dự khóa tu này. Và các bạn trẻ thích thú đồn nhau sẽ có sư cô Trân Đặng Nghiêm từ Lộc Uyển, Mỹ về tham dự hướng dẫn cho các thuyền sinh trẻ. Họ háo hức chờ đón sư cô giống như chờ đón một ngôi sao ca nhạc. Quả thật, buổi pháp thoại của sư cô Đặng Nghiêm trong thiền đường nước Tĩnh dành cho 500 thiền sinh bằng tiếng Anh thật ấn tượng. 500 các bạn trẻ từ các quốc gia khác nhau đã chăm chú, say mê, lắng nghe, khóc cười, hòa quyện cùng sư cô Đặng Nghiêm. Cả hội trường tràn đầy năng lượng. Sư cô Đặng Nghiêm đúng là có biệt tài pháp thoại cho các bạn trẻ. Sư cô Trân Đặng Nghiêm sinh năm 1968. Mẹ mất sớm. Hai chị em sư cô là con lai Mỹ, không biết cha mình là ai. Sống với bà ngoại ở Sài Gòn trong những năm đầu giải phóng đầy khó khăn và kỳ thị. Sư cô Trân Đặng Nghiêm đến Mỹ sinh sống theo diện con lai năm cô vừa tròn 16 tuổi. Đến năm 2000, sư cô xuất gia trở thành một trong những đệ tử trẻ của Thiền sư Thích Nhất Hạnh. Trước khi trở thành tu sĩ Phật giáo, sư cô đã tốt nghiệp Đại học Y khoa tại University of California, San Francisco và là bác sĩ thực tập trong một số bệnh viện ở Mỹ. Sư cô đã trải qua nhiều khổ đau trong cuộc sống của mình và đã tìm thấy con đường chữa trị, chuyển hóa bùn thành sen cho mình bằng chính pháp môn làng Mai của thầy Thích Nhất Hạnh. Đến nay, sau 24 năm tu tập chứng nghiệm, sư cô đang là một vị giáo thọ trong tăng đoàn làng Mai có nhiều đóng góp chữa trị cho nhiều cuộc đời khổ đau trên khắp thế giới, tìm lại được hạnh phúc trong cuộc sống. Sư cô đã viết cuốn sách Áo Vách Núi, ghi lại con đường tu tập chuyển hóa, bùn thành sen, chân thực và xúc động. Thật may mắn, chúng tôi đã xin hẹn gặp được sư cô tại Xóm Hạ trong khoảng thời gian ngắn ngủi. Câu chuyện của sư cô Trân Đặng Nghiêm chia sẻ đã làm chúng tôi lay động tâm can. Khi con qua Mỹ và sống với Mỹ, người Mỹ á, con rất là ít có cơ hội tiếp xúc với người Việt. Rồi con đi học ngành y, đi vô trường UCSF, School of Medicine, là University of California, San Francisco. Đó là một trong những trường nổi tiếng nhất nước Mỹ. Ở miền Tây cũng như miền Đông của nước Mỹ là rất là nổi tiếng. Con cũng được học bổng ở trường đó. Con đã tìm được những người rất thương con. Anh là bác sĩ não bộ. Những người bạn mà con quen, họ rất là trân quý con, rất là yêu mến con. Khi mà mình đã đi qua Mỹ, mình ăn học, mình thành công thì cái việc đi tu nhìn nó có vẻ giống như là một cái gì mê tín, dị đoan, một cái gì đó nó rất là thua sút ở trong xã hội. Việt Nam của mình không có tôn trọng người tu nữa. Con sinh ra trong chiến tranh Việt Nam. Chiến tranh ảnh hưởng rất là nhiều cuộc đời. Và hai chị em con sinh ra trong cái bối cảnh đó. Và con và em trai là hai đứa con lai và không có biết cha. Khi mà mẹ con sinh ra con thì đem đi về quê để bà ngoại nuôi.
Thành ra con lớn lên ở Quảng Ngãi 5 năm đầu tiên, xong rồi mẹ mới đem vào trong Sài Gòn để nuôi với em trai. Dạ. Tại vì mẹ từ vùng quê Quảng Ngãi, còn mẹ vô trong Sài Gòn, mẹ tìm công việc làm để giúp cho gia đình. Thì cô biết trong chiến tranh mà những người con gái nghèo đi tìm việc làm thì sẽ đi làm thuê làm mướn còn nhiều và đi làm trên Mỹ. Con sinh năm 1968 thì 1975 là giải phóng. Thì chị em con sống trong Sài Gòn với mẹ. Mẹ đi làm rất là nhiều và mẹ không có ở nhà để mà chăm sóc. Thì hai chị em tự chăm sóc nhau. Thì vì lúc mà mẹ con còn sống, mẹ con có những cái bức xúc khổ đau, thì những lúc bức xúc mẹ cũng la hét và mẹ cũng đánh con rất là nhiều, đánh đá, quăng đồ. Thành ra cái tuổi thơ của mình hận mẹ lắm. Rồi xong rồi lúc mà con 12 tuổi thì mẹ bị mất tích. Và mẹ con một ngày đó đi ra ngoài chợ để buôn bán thì không có trở về nữa. Và bị mất tích. Mẹ bị mất tích vào năm 1980. Thì lúc đó sau giải phóng cũng nhiều người đi vượt biên lắm và nhiều người bị mất tích lắm, không có tìm được. Mẹ con có cái xác sau 10 ngày, một tuần 10 ngày thì họ tìm được một cái xác ở cái sông Cầu Kiệu. Và cái xác đó nó trần truồng, bỏ trong một cái túi ni lông rất lớn, cột lại rồi bỏ trong một cái bao bố, cột lại rồi có cột vào một cái hòn đá rất lớn. Thì lúc mà gọi bà ngoại con đi nhận xác cái gì và ông bố kế ông thì xác sình lên rất là lớn. Và ngoại con có nhớ cái ngoại con kể rằng là mở miệng cậy ra, mở miệng cũng không nhận ra răng, không có nhìn được ngón tay, không có nhận ra gì hết. Thì về và gia đình không có nhận xác của mẹ con, tại vì nói không có nhận ra được. Nhưng mà sau này con nghĩ vì đau lòng quá cũng không có dám nhận nữa, thì nhà nước họ chôn. Lúc đó mẹ con mất thì chỉ mới có 36 tuổi thôi, rất là trẻ, con 12 tuổi, em trai 8 tuổi. Những đứa trẻ ở Việt Nam đã làm cho con và em con rất là đau lòng. Và cũng có những người lớn họ cũng kỳ thị con Lai lắm. Thì trước khi mẹ con mất, mẹ con có làm giấy tờ để hai chị em được đi qua Mỹ viện con Lai. Thành ra khi mà bà qua đời rồi thì họ có gọi giấy, nhưng mà bà ngoại nói hai cháu còn nhỏ quá, bà ngoại giữ lại. Rồi sau này lúc mà con gần 16 tuổi, bà ngoại mới kêu dì của con làm giấy tờ để hai chị em được đi. Thì đó là cái nguyên do tại sao hai chị em được đi Mỹ. Và qua Mỹ thì ở với cha mẹ nuôi. Thì cũng không phải dễ, tại vì cha mẹ nuôi họ là người Mỹ. Và hai chị em con thì không có biết tiếng Anh. Ở với người Mỹ thì cũng đi qua năm gia đình khác nhau. Có những lúc hai chị em bị tách ra, ở đỡ nhà này, ở đỡ nhà kia, ở với cha mẹ nuôi. Nhưng mà rồi con cũng học xong được trung học và con đi học đại học ở tiểu bang Arizona. Con được học rất là nhiều tiền học bổng. Tuy là mới qua học tiếng Anh bập bẹ, nhưng mà con học rất là cố gắng. Trong suốt những năm mà học đại học phải học vất vả lắm để cố gắng mà hiểu tiếng Anh đó. Nhưng mà con đã phấn đấu và học xong đại học mà không có bị thiếu nợ, vì học ở Mỹ nó rất là mắc. Thì trong thời gian mà học ở trường UCSF thì con cũng có quen
với hai người bạn. Anh là bác sĩ não bộ, vâng, con quen ở trong trường y. Cũng người Việt hay Người là Mỹ. người Mỹ? Dạ, dạ. Con quen với người Mỹ. Và cái người bạn mà sau là anh kỹ sư âm thanh của Dolby. Anh qua đời vì anh đi biển và bị giống như là cái sóng ngầm nó kéo ra và anh chết và không có tìm được xác. Nhưng mà người bạn con là bơi rất là giỏi, nhưng mà cái biển động thì anh chết. Thì lúc đó là một cái cú sốc rất là lớn đối với con, tại vì từ cái xuất xứ của mình đã có rất là nhiều cái khổ đau mất mát và mình đã cố gắng để vươn lên, nhưng mà luôn luôn bị cái sự trầm cảm nó níu mình xuống. Nhưng mà mình vẫn rất là cố gắng để vươn lên, để chứng tỏ mình có một cái chỗ đứng trong cuộc đời, trong xã hội. Mình muốn chứng tỏ với mình và những người khác. Và mình cũng nghĩ rằng là nếu mà mình tìm được một người có thể thương mình có thể thương người đó thì mình sẽ hạnh phúc. Vâng. Thì tuy là mình rất là được thương, được tôn trọng, nhưng mà cuối cùng mỗi lần con vẫn đi về với cái khổ đau của mình, vẫn chọn khổ đau của mình và quay lưng với những người rất là thương mình. Tại vì đó là cái khổ đau mà mình không biết giải quyết á, thì nó sẽ vận hành và nó sẽ sai sử mình. Và con có nghe tên của sư ông, tại vì bạn của con, anh John, ảnh có cuốn sách của sư ông, Peace is every step, bình an trong mỗi bước chân. Con thấy cuốn sách, con đọc vài chương, nhưng mà không có một cái ý tưởng là sẽ đi tìm gặp sư ông. 3 tuần trước khi mà anh John ảnh qua đời á, thì con có đi một cái khóa tu của sư ông, mà một người bác sĩ ở trong nhà thương nói với con. Ông ta nói rằng là cô biết không, có một vị thiền sư người Việt, thì ông bác sĩ này người Mỹ, và tôi nghe nói là ông ta rất giỏi và ông ta người Việt, vậy thì cô có muốn đi tham dự hay không? Khi mà ông bác sĩ này nói như vậy thì tự nhiên con có một cái ý muốn đi cái khóa tu đó, và con đã xin được nghỉ được việc làm và đi khóa tu 5 ngày. Thì con cảm thấy giống như là mình thức tỉnh. Sư ông nói về tứ diệu đế, thì hồi đó trước đó con chưa bao giờ nghe về tứ diệu đế, nhưng mà sư ông nói về có khổ đau là cái diệu đế thứ nhất, là có khổ đau. Thì con thấy rất rõ, mình có rất nhiều khổ đau và mình phải công nhận nó. Và cái thứ hai là nguyên nhân của khổ đau. Thì con cũng biết có những nguyên nhân của khổ đau trong cuộc đời của mình, nhưng mà cái mà con thức tỉnh trong khóa tu đó là mình đã trở thành một trong những cái nguyên do của khổ đau. Mình đã trở thành, từ một nạn nhân, mình trở thành một người phạm nhân vì những cái tư duy sai lầm, những lời nói, những hành động, những cái cách mà mình học để mà cope, để mà sống còn với cái khổ đau của mình, nó đã trở thành những cái tập khí. Và mình luôn luôn đẩy những cái người thương mình ra, mình luôn luôn trốn chạy những cái khổ đau, nhưng mà cùng lúc cái tâm của mình nó luôn luôn vùi vào khổ đau, đắm chìm trong khổ đau, tìm về khổ đau thay vì tìm về hạnh phúc. Thì con thấy được cái điều đó và con thức tỉnh được. Và cái diệu đế thứ ba mà con thức tỉnh được đó, là có cái con đường đi ra. Tại vì trước đó con nghĩ đó là một cái phần của cuộc đời của mình, đó là cái personality, đó là cái nhân cách của mình, là một con người buồn khổ, một con người có nhiều mất mát, một con người bất hạnh. Đó là cái destiny, cái vận mạng của mình. Như người ta nói tuổi thân là rất là khổ đó. Nhưng mà khi mà con học từ sư ông thì con thấy có con đường đi ra khỏi khổ đau. Và đó là cái con đường thực tập. Mình phải có cái nhìn đúng đắn, cái tư duy nó
nó có chánh niệm, và cái sự tư duy, lời nói và hành động của mình phải có cái ý thức. Và cái con đường đó nó rất là cụ thể, những cái sự pháp môn thực tập nó rất cụ thể. Và con cảm thấy rất là hạnh phúc trong 5 ngày đó. Năm đó là năm nào? Năm đó là năm 1999. 99, vâng. Khóa tu ở bên là của... khóa tu ở Santa Barbara. Santa Barbara cũng là ở miền Tây của nước Mỹ, ở bên bờ biển rất là đẹp. Yeah. Thì con gặp sư ông, con gặp tăng thân, con gặp pháp môn và đã học được 4 cái sự thật mầu nhiệm đó, và cảm thấy có cái con đường. Nhưng mà một khi hết khóa tu mà đi về lại làm việc như là ở nhà thương như một người bác sĩ á, thì những cái sự căng thẳng nó tràn về trở lại, và mình không có giữ được sự thực tập. Tại vì sự thực tập thì nó mới có nhen nhúm, nó yếu lắm, nhưng mà những cái căng thẳng và những cái khổ đau thì nó quá mạnh. Thành ra mình bị đánh gục rất là nhanh chóng. Thì chỉ trong 3 tuần đó thì con cũng thọ 5 giới, và cũng có nói chuyện với người bạn, anh John, và cũng có nói với anh rằng là từ nhỏ bà ngoại luôn luôn muốn em lớn lên chăm sóc Sơn, em trai, rồi đi học cao. Rồi bà ngoại còn nói rằng là con học xong rồi con đi tu. Thì con nghĩ ôi, những lời dạy của bà ngoại rất là quan trọng, và con đã làm được những điều đó. Nhưng mà cái việc mà đi tu thì nó không có make sense nó không có hiểu được. Nhưng mà tất nhiên con không có sẵn sàng đi tu là tại vì mình đã đi học, nghĩa là con học trong nhà trường 24 năm mới bắt đầu đi làm. Thì cũng có nợ một chút xíu, tại vì mượn tiền để mà trang trải đó. Tiền học thì con được học bổng, nhưng mà những cái sự trang trải mình cũng phải mượn tiền. Thì con nghĩ rằng là có thể là một lúc nào đó mình sẽ đi tu. Nhưng mà anh John bất thình lình bị chết trong một cái tai nạn đi bơi ở biển. Và lúc đó thì con phải đối diện với cái quyết định. Lúc đó cái sự cái tuyệt vọng của mình nó lên rất là lớn, và mình nghĩ mình có thể chết. Mình không có muốn sống nữa, tại vì mình thấy tất cả những cái cố gắng nỗ lực của mình nó gọi là mình cảm thấy rất là bất lực bởi cái số mạng của mình. Yeah. Nhưng mà cùng lúc vì con nhờ được gặp sư ông chỉ có mấy tuần trước đó và gặp pháp môn, nó cho con nhen nhúm một cái tia hy vọng. Thì con nghĩ rằng là nếu mà mình mà tự vẫn á, thì sẽ rất là tội cho em mình, và sẽ rất tội cho những người bệnh nhân và những người trẻ mà con đã từng giúp ở trong tù. Tại vì trong thời gian đi học ngành y thì con có xung phong làm việc ở trong tù với những em trẻ có ở trong tù từ 13 tuổi cho tới 18 tuổi. Đây là những em người Mỹ trắng, Mỹ đen, những em người châu Á nhưng mà lớn lên ở Mỹ. Vâng. Thì con thấy rằng là nếu mà mình chết như vậy thì tất cả những cái tình thương, niềm hy vọng mình cho các em bây giờ mình lấy lại hết, và mình làm cho các em rất là hoang mang và đau khổ, và em con thì sẽ bị bỏ lại một mình. Thành ra nhờ cái ý nghĩ đó và nhờ đã được gặp sư ông, cho nên con đã quyết định bỏ hết để đi về làng để đi tu. Thì bạn con mất ngày 25 tháng 9 năm 1999. Thì tháng Giêng, ngày 12 tháng Giêng năm 2000 là con đã về làng rồi. Đã thu xếp hết để về làng. Và về làng thì tháng 5 năm 2000 là sư ông đã cho con xuất gia với một số vị khác trong gia đình. Ta hạnh phúc liền giây phút này, lòng đã quyết